Chủ nhật tuần trước á, thì Nga có đăng ký để chích vaccine, nhưng mà cái độ tuổi của Nga thì lúc đó vẫn đang ở trong cái danh sách chờ ấy, mà Nga không hiểu sao hồi hôm thứ Năm là Nga và Linh đã nhận được email mời để đi chích vaccine rồi. Bình thường thì mỗi khoảng độ tuổi á, thì sẽ kéo dài khoảng từ 2 tuần đến 1 tháng, nhưng mà độ tuổi Nga lại rất là nhanh, kiểu có 5 ngày. Thế là Nga với Linh đã nhanh chân đăng ký tiêm vaccine ngay vào thứ Bảy tuần này luôn, là hôm nay nè. Tụi Nga đã đăng ký cái khoảng thời gian là khoảng 2 giờ rưỡi và bây giờ là 1 giờ rưỡi. Bây giờ Nga sẽ đợi Linh và anh Việt qua đón để đi. Khi vô thì mình sẽ được chờ những cái hàng khác nhau, và những cái hàng này sẽ đến những cái phòng khác nhau như thế này. Ngay ở phòng cuối cùng luôn sẽ có người ra đón bạn. Xong rồi bây giờ Nga sẽ đợi bên ngoài, nhưng mà không biết Linh đâu. Một con gái đã được tiêm vaccine. Cái chỗ chờ cũng xinh ghê á, kiểu thư giãn dễ chịu. Trời ơi, đông quá trời luôn. Về thôi, mới được có một mũi thôi, được một nửa con đường. Ở đây gần Antonio mới nhìn rõ ghê. Chào buổi sáng Chủ nhật mọi người. Hôm nay Nga và Linh đang đi một cái chợ đồ second hand rất là lớn ở Bruxelles, tên là Brussels Vintage Market. Hôm qua hai đứa chích vaccine xong tay vẫn còn rất là đau. Mọi người thấy đằng sau Nga có cái xe cưới không? Nga thấy có cái váy cưới ở trong nữa. Món bò này thì ngoài thịt bò mình cần có những cái rau củ quả khác. Bình thường thì người ta sẽ sử dụng bí ngòi, courgette và cà rốt. Nhưng hôm nay Nga không có courgette nên Nga sẽ sử dụng cải thảo này, cà rốt và nấm. Sau đó Nga sẽ xào thịt bò. Thực ra món này á, thì xài thịt bò ba chỉ á, nó mới ngon. Nhưng hôm nay nhà Nga chỉ có cái bò phi lê này thôi. Có gì dùng đấy vậy. Món này nếu như mà có một lát bơ nữa thì sẽ rất là thơm. Khi bò đã tái vậy thì mình sẽ sử dụng cái tương này. Đây là tương dành cho canh bò này. Tương đậu nành lên men này. Và Nga sẽ cho thêm tương ớt gochujang. Tương ớt gochujang thì phải đi kèm với đường, nếu không thì nó sẽ không ngon. Khi thịt bò đã săn lại rồi á, thì mình sẽ cho nước vào. Mình sẽ cho cà rốt vào trước bởi vì cà rốt nó nâu mềm ấy. Khi nước sôi Nga sẽ cho nấm và rau sau.
Tuần này Nga chuyển qua cày Hospital Playlist rồi mọi người. Nó ra phần 2 rồi mà Nga còn chưa coi phần 1 nữa cho nên Nga phải cày gấp thôi. Xong rồi đây. Nga mới gội đầu xong để thử cái món này coi. Ăn trưa thôi. Món này thì Nga sẽ ăn với cơm trắng. Bình thường cũng có thể ăn với lại miếng Hàn Quốc nữa. Hồi nãy Nga có cho một chút nước mắm vô cái canh này nữa. Cảm thấy nước mắm bỏ vô đâu cũng ngon á. Cho nên là bon appetit. Nga sẽ vừa ăn vừa coi Hospital Playlist. 네. 어디 불편하신 건 없으시죠? 어우, 제가 잘못해서 깨진 건데요, 뭐. À, Nga chưa update với mọi người tình hình Nga sau khi chích vaccine đúng không? Ngày hôm qua thứ hai thì Nga không vlog lại gì cả, cho nên hôm nay Nga sẽ update với mọi người tình hình cái cánh tay này. Hôm thứ bảy á, khi mà đi tiêm á, thì ngay sau khi tiêm Nga cảm thấy nó hơi buốt một chút xíu ở cái tay. Nhưng mà bình thường khi mà chích vaccine hay là tiêm cái gì cũng vậy, Nga cũng sẽ có cái cảm giác buốt buốt như vậy. Khi về nhà thì buổi chiều hôm đó Nga vẫn đi chợ bình thường, vẫn ăn uống và vẫn hoạt động rất là bình thường mà không cảm thấy nóng sốt gì cả. Sáng hôm sau chủ nhật á, thì Nga với Linh có đi cái Brussels Vintage Market á. Cả Nga và Linh đều cảm thấy rất là khỏe sau khi tiêm, nhưng mà hôm đó thì cái cánh tay này nó đã đau hơn, nó rất là đau cái phần mà bị tiêm nè, và nguyên một cái cánh tay này nè. Nhiều lúc Nga chỉ cần với tay mà lấy cái gì đó nhẹ nhẹ thôi Nga cũng cảm thấy rất là đau. Mà có một điều rất là lạ kỳ là ngày hôm đó sau khi ăn trưa thì Nga cảm thấy rất là buồn ngủ. Nga đã vào phòng ngủ từ lúc 2 giờ rưỡi chiều tới 4 giờ, là cũng gần 2 tiếng đi. Thì sau khi ngủ dậy thì thật là diệu kỳ, Nga không thấy đau tay nữa. Từ lúc đó trở đi là Nga cảm thấy khỏe re luôn, không đau tay, không cảm sốt, không gì cả. Nga có nghe một vài đồng nghiệp ở bên Mỹ nói là vaccine Pfizer thì cái mũi đầu tiên á sẽ không có side effect nhiều, nhưng mà mũi thứ hai á thì rất là nhiều người bị cảm sốt rất là nặng và đau nhức người cả 2 ngày trời luôn. Cho nên là để xem mũi thứ hai Nga sẽ như thế nào. Nga làm việc xong rồi, bây giờ Nga sẽ ra ngoài mua một chút đồ, sau đó thì Nga sẽ đi chợ châu Á. Hôm nay trời âm u quá, nhìn mặt mình cũng xám xịt luôn. Nga không thường xuyên đi chợ châu Á lắm, chỉ khi nào cần những nguyên liệu nấu ăn mà không thể tìm ở siêu thị bình thường thì Nga mới đi. Ví dụ như là tàu hũ nè, ớt hiểm nè, ở đây có ớt Việt Nam đông lạnh, mấy viên gia vị nấu ăn như là lẩu Thái hay bò kho. Hôm nay Nga sẽ thử cái nước dừa đông lạnh này. Nga cũng hay mua nước cốt dừa ở chợ châu Á vì giá rẻ hơn và rất là phong phú về các nhãn hàng. Hiệu này của Thái Lan rất là thịnh, nhưng Nga lại thích mua của Cocosim hơn. Một phần là để ủng hộ hàng Việt Nam và phần còn lại là vì bao bì của Cocosim rất là xinh. Có cả bao bì đóng nắp như thế này, tiện hơn nếu như mình không sử dụng hết trong một lần. Trời ơi, còn có cả nước cốt dừa organic nữa nè. Mà quan trọng nhất là Cocosim có giá rẻ hơn so với cái hãng Aro gì đó của Thái Lan ấy. Bởi vậy Nga phải ủng hộ nhiệt tình thôi chứ sao. Nga đi tìm rau xanh, cái loại rau cải này ở siêu thị không có. Tự nhiên ở chỗ này thấy quá trời ớt tươi luôn, cho nên Nga lấy một gói. Tí nữa Nga phải bỏ lại cái gói ớt hiểm đông lạnh mới được. Còn phải mua thêm bánh phở để đề phòng những giây phút thèm phở. Mới cầm vô cái gói phở thôi mà thấy thèm phở trộn gà xé rồi đó. Đã lâu lắm rồi không ăn mì gói. Thị trường mì gói, đặc biệt là mì cay Sam Giang lúc nào cũng nhộn nhịp. Nga không đếm được là nó có bao nhiêu vị luôn á. Nhưng mà nó cay quá so với sức chịu đựng của Nga. Thôi thì mình cứ mua cái loại mì của mọi nhà vậy. Đi ngang qua khu bánh kẹo, mắt không thấy tim không đau. Tuần trước xài hết vỏ gyoza rồi nên phải mua thêm. Cái loại dumpling này Nhật, Trung, Hàn đều có, cho nên có 3 loại như thế này. Cách gói, cách nấu thì như nhau nhưng mà chắc là cái nhân nó sẽ khác. Mua được cũng khá rồi, bây giờ tính tiền và đi về thôi. session and another chuẩn bị sẵn trứng. To chưa? Bóp bóp giống như đánh với mông á. Cái thấp cái cao khó xử ghê á. Thơm quá.
Chưa gì mà thấy lớp lớp rồi nè. Bây giờ là 12 giờ 17 phút sáng thứ Bảy và Nga đang ngồi edit cái video này. Nga sẽ kết thúc video tuần này bằng chuyên mục mỗi tuần vài câu hỏi. Tuần trước Nga nhận được khá là nhiều câu hỏi của mọi người trên Insta và Nga chưa trả lời câu nào hết. Nhưng mà Nga thì lại không muốn làm một cái video mà toàn trả lời câu hỏi không, cho nên Nga sẽ chèn những cái câu hỏi này trong weekly vlog của Nga. Hỏi đầu tiên: chị ơi, ở Pháp và ở Bỉ ở đâu nói tiếng Anh nhiều hơn ạ? Vì tiếng Pháp của em khá yếu. Nếu như mà nói về chương trình học á, thì ở Pháp hay ở Bỉ hay là bất kỳ đất nước nào cũng sẽ có chương trình dạy bằng tiếng Anh và em chỉ cần xem điều kiện của họ là gì, thường là IELTS 6.5 trở lên thì phải. Còn nếu như nói về đời sống thường ngày á, thì có lẽ là ở Bỉ, nhất là ở vùng Brussels và Flanders thì người ta sẽ nói tiếng Anh nhiều hơn. Ở hai vùng đầu của Bỉ á, khi đi ra đường đi mua sắm á, thì em có thể sử dụng tiếng Anh khá là dễ dàng. Brussels là một thành phố nó sao nhỉ? Nó khá là toàn cầu, khá là international á. Bởi vì ở đây có rất là nhiều sinh viên quốc tế, là những người ở nước ngoài đến để làm nè. Còn Flanders là vùng nói tiếng Hà Lan, mà theo cảm nhận riêng của chị á, những người ở vùng Flanders, nhất là những bạn trẻ, nói tiếng Anh khá là tốt. Ở Pháp và vùng Wallonie của Bỉ á, thì người ta nói tiếng Pháp nhiều hơn. Tất cả các dịch vụ cửa hàng, hàng quán á, thì sử dụng tiếng Pháp cả. Ở Pháp nếu như không phải thành phố lớn á, thì khá là khó có thể giao tiếp bằng tiếng Anh với người khác. Ở Bỉ nói chung á, thì đi chỗ nào em cũng sẽ thấy được 3 thứ tiếng ở các biển hiệu, đó là Đức, Hà Lan và Pháp. Tiếng Anh mặc dù phổ biến hơn ở Pháp nhưng cũng chỉ là ngôn ngữ nói thôi, không phải là ngôn ngữ chính thức của Bỉ. Câu hỏi tiếp theo: chị ơi, em du học Pháp chương trình tiếng Anh thì visa có cần tiếng Pháp không hả chị? Chị đã xin visa từ khá là lâu rồi, 3 năm trước rồi, cho nên không biết là bây giờ quy định nó có thay đổi hay không. Nhưng mà theo chị nhớ thì hồi trước chị phải dịch tất cả các giấy tờ trong hồ sơ xin visa của mình qua tiếng Pháp. Ý là bản thân em thì không cần biết tiếng Pháp đâu, nhưng mà hồ sơ để họ duyệt á, thì cần phải dịch qua tiếng Pháp. Tiếp theo, chị có thể chia sẻ về cơ hội việc làm sau khi học thạc sĩ tại Pháp và những ngành gì dễ xin việc được không ạ? Với đầu tiên, cơ hội việc làm sau khi học thạc sĩ tại Pháp thì hiện tại nếu như em tốt nghiệp bậc thạc sĩ tại Pháp, em sẽ có cơ hội ở lại Pháp trong vòng 1 năm để xin việc. Và cái 1 năm này em không cần phải ở lại ngay sau khi học, mà em có thể quay trở lại Việt Nam hay đi đâu đó, đi làm, đi học thêm gì đó. Và trong vòng 4 năm sau em có thể quay lại để giữ cái 1 năm đó. Giải thích vậy dễ hiểu không ta? Nói chung là chị sẽ để link thông tin ở dưới description, em vô đó tham khảo nha. Còn với thứ hai của câu hỏi: chị ơi, học ngành gì dễ xin việc, thì chị phải nói là chị không có câu trả lời cụ thể cho câu hỏi này. Vì thực ra khả năng xin việc không hoàn toàn dựa vào ngành mà em chọn, mà còn phụ thuộc rất nhiều vào bản thân em. Em có cố gắng tìm việc hay không? Hồ sơ của em có đúng với những gì mà người ta đang tìm kiếm hay không? Em trả lời phỏng vấn và làm assignment có tốt hay không? Chị rất tiếc vì chị không có đủ tự tin để trả lời cụ thể một cái ngành nào đó. Bởi vì chính chị ngày xưa nghĩ rằng nếu như qua bên đây mà học về IT đi, hoặc là ngành quản trị kinh doanh quốc tế gì đó mà có yếu tố IT ở trong cái ngành học ấy, thì sẽ xin việc rất là tốt chăng? Nhưng trên thực tế chị có rất là nhiều người bạn học ngành đó ở đây, nhưng mà tới lúc xin việc họ cũng rất là chật vật. Vì vậy chị chỉ có thể khuyên em là trước khi qua đây du học á, thì em hãy cố gắng trau dồi và tích lũy thật là nhiều kinh nghiệm thực tiễn, có thể là việc làm thêm, việc tình nguyện hay là việc kinh doanh cá nhân của em chẳng hạn. Thôi vlog tuần này cũng khá là dài rồi, cho nên Nga sẽ kết thúc video này tại đây. Cảm ơn mọi người đã gửi câu hỏi cho Nga. Nếu như có thắc mắc gì thêm thì hãy để comment ở dưới nha. Và cũng cảm ơn mọi người đã xem hết video ngày hôm nay. Hẹn gặp mọi người vào thứ Bảy tuần sau. Bye bye.